Ok, rồi, rất là chúc mừng Duy đã giành được phần thưởng trị giá 7 triệu đồng. Mất 4 tiếng đồng hồ, khua mồm múa mõm, nghỉ ngơi được rồi, ok. Tôi sẽ tạm dừng thời gian. Tôi cảm thấy là hơi mệt một chút, nó rất đau hàm, rất là mỏi hàm. Xong rồi tay để đằng sau thì rất là đau vai. Xong rồi lại không có thế. Như thế. Ok, xong chưa? Xong rồi. Trả tiền.